bạn, là mình đây. Và hôm nay mình đã quay lại video. Thì bữa giờ mình khá là bận học cho nên không có quay được, cho nên mong các bạn thông cảm cho mình nhé. Và hôm nay thì mình trở lại, mình quay một cái video về review bộ kit của Fast Slime. Và ok, đây là bộ kit của Fast Slime mình mua. Và trong đây nhìn thì bộ kit ở ngoài thì nhìn rất là đẹp luôn, bao gồm một bịch borax, một hũ đựng nhỏ, một bịch keo và hai cái charm và đồ khuấy nữa. Chúng ta còn có cả cái hộp bánh lăng như thế này nè. Và ok, chúng ta còn bắt đầu làm thôi, let's go. Ok, mình sẽ đổ ra cái này làm. Thì các bạn nhìn bịch keo á, nó hơi ít một xíu, tại là vì mình làm trước một chút xíu rồi các bạn, cho nên mong các bạn thông cảm cho mình nhé. Keo thì rất là đặc luôn. Mình sẽ làm một lượng nhỏ thôi ha, một lượng nhỏ thôi. Mình nghĩ là mình sẽ không cần cho thêm nước, tại thôi mình sorry các bạn, mình chắc chắn là phải cho nước vì cái keo rất là đặc luôn, cho nên mình sẽ cho thêm một chút xíu nước nữa thôi ha. Ok, đây là một cái màu Coca-Cola, bởi vì đây là bộ kit Coca-Cola mà. Ok, bây giờ mình sẽ khuấy đều cái keo lên. Ok, thì bây giờ mình sẽ cho dung dịch vô để kích hoạt cái slime này nhé. Mình sẽ mỗi lần cho từ từ. Nếu như cái cục này nó nhỏ quá thì mình sẽ làm thêm một lần nữa nha các bạn. Mình đang khuấy nè các bạn. Bây giờ thì sau khi mình khuấy rất là nhiều thì cái cục này nó đã bị đục lại nè, nhưng không sao, thì mình sẽ đợi cho nó trong. Ok, bắt đầu mình nghèo nhé. Chà. Cái màu nó lúc này nó đã bị đục cho nên nó hơi nhạt á, nhưng mình nghĩ lúc nó trong mạnh nó sẽ được cái màu Coca-Cola rất là đẹp. Cái cục nó hơi nhỏ các bạn, cái cục này nó hơi nhỏ. Chà. Mình làm nó hơi cứng một chút xíu để khi mà cái việc mà mình để cho nó bị chảy ra thì nó rất là cứng. Lần này mình nghĩ mình sẽ cho nhiều nước hơn. Bây giờ mình sẽ cho thêm một chút xíu nước. Ok, khuấy tiếp nha các bạn. Lại cho dung dịch vô. Cái cục này nó cũng đang bị đục lại nè các bạn. Mình nghĩ chắc làm cục này dịu một xíu để mình trộn với cái cục kia cho nó dịu ra, mình chơi liền cho các bạn coi luôn. Tuy là nó chưa được trong nhưng mà mình chơi liền cho các bạn coi luôn á. Ok, lấy ra khỏi cái đồ khuấy này các bạn. Mình thấy nó dịu ra rồi. Bây giờ mình trộn vào luôn cái cục này nha. Hình như cái cục lần sau mình làm nó bị đục hơn đó các bạn ạ. Ok, đây là một cái cục chơi nó cũng khá là vừa tay các bạn ạ. Mình sẽ lấy này ra cho vô. Nó cũng gần đầy một cái hộp này nè các bạn. Với một cái bộ kit này chúng ta làm cũng được khá slime á các bạn.
Còn đây là cái Tom. Và ok, mình kết quả của cái sale này sau khi trong á thì mình sẽ đăng lên Instagram, cho nên là các bạn hãy nhớ là lên Instagram của mình, hãy follow Instagram của mình rồi lên Instagram, bởi vì mình rất là hay đăng những video hay ho và những video hay ho về slime luôn đấy. Và ngoài ra mình còn đăng những video mình chơi slime của các sample khác nữa. Nó còn rất là cứng. Các bạn nhớ lên Instagram của mình để biết em này khi mà nó trong lại nó sẽ đẹp như thế nào nhé. Và ok, nếu như các bạn quan tâm đến bộ kit này thì hãy lên Instagram của chị là fastlem2018 để đặt hàng nhé. Và cũng như là tất cả các mẫu slime rất là đẹp ở đó luôn. Và ok, nhớ like, share, subscribe cho kênh của mình và nhớ ấn cái chuông. Khi nào mình ra video mới thì các bạn sẽ nhận được nhé. Bye bye.